Xin chào cả nhà, chào mừng cả nhà đã quay trở lại cùng bếp Chay Nhà tiếp. Cả nhà nhìn cái dĩa này của em là cả nhà đoán được hôm nay em nấu món gì phải không cả nhà? Đúng rồi đó cả nhà, hôm nay em làm món bánh bột lọc chay đó cả nhà. Giờ thì em mời mọi người cùng vào bếp với em nha. Đầu tiên em cắt cà rốt thành từng thanh nhỏ, dài tầm 3cm. Cắt như vậy thì khi ăn sẽ giúp cho phần nhân của mình nó có độ giòn sần sật, không bị quá mềm. Còn nếu cả nhà mình thích ăn nhân mềm thì phần cà rốt này cả nhà bào sợi giúp em nha. Em dùng cà rốt là vì cà rốt có độ ngọt, thanh nhẹ, sẽ giúp cho phần nhân của mình được ngon hơn. Tiếp theo em cắt phần nấm đông cô và nấm đùi gà. Hai phần nấm này em sẽ cắt giống như là hình dạng của cà rốt luôn. Nấm đùi gà và nấm hương thì thơm thơm, dai dai, béo béo, giúp cho cái phần bánh bột lọc của mình được đủ vị hơn đó cả nhà. Em cho hành lá vào phi thơm. Nếu cả nhà mình ăn kiêng ngũ vị tân thì cả nhà mình có thể thay cái phần hành lá này bằng baro nhé. Giờ thì em đổ hết cái phần nhân vào để em xào. Đảo sơ qua một chút, cả nhà cho thêm một ít nước để tránh bị khét cái đáy nồi nhé. Em nêm vào đây một muỗng cà phê hạt nêm chay. Cả nhà đừng nêm mặn quá vì lát nữa mình còn chấm với nước mắm nữa đó. Em xào trên bếp được 3 phút, giờ em sẽ bắt xuống để cho nhân thật là nguội nha. Bây giờ em sẽ tiến hành làm phần bột. Em cân 400g bột năng. Với 400g bột năng này thì em cần thêm 400ml nước sôi. Giờ em đổ hết bột ra thau. Em cho trước 200ml nước vào để nhồi. Khi phần bột của mình đã nguội bớt, giờ thì em cho từ từ 200ml nước còn lại vào. Cả nhà nhớ là chia nhỏ cái 200ml nước còn lại, cho từ từ vào thôi. Nếu mà mình cho hết một lượt thì em sợ nó sẽ bị nhão đó. Giờ thì khối bột của em đã được rồi nè cả nhà. Em chia làm 3 phần, một phần em tiếp tục chia nhỏ, 2 phần còn lại thì em để vào thau và đậy nắp để tránh bột của mình nó bị khô. Phần lớn này em chia thành 10 phần nhỏ nữa. Chia nhỏ thì khi mà bánh mình cán thì cái vỏ bánh của mình nó sẽ mỏng hơn, luộc nó sẽ nhanh chín mà ăn nó cũng đỡ ngán hơn. Nhưng mà cả nhà cũng đừng chia nhỏ quá nha. Chia nhỏ lúc mình cán á, cái vỏ bánh của mình nó mỏng quá, đôi khi á, mình gói thì cái bánh của mình nó bị tức cái bụng rồi nó bị vỡ ra đó cả nhà. Giờ thì cả nhà cùng em gói bánh bột lọc nha. Em thấy mọi người thường là sẽ áo một lớp bột qua tấm thớt hoặc là cái mâm để cán. Còn hôm nay thì em sẽ cán bánh qua cái bao ni lông cả nhà ha. Giờ thì em lấy một cái bao ni lông. Em cắt 2 rìa của bao để bao ni lông của em thành một miếng liền. Giờ em cho khối bột vào. Rồi em cán cho mỏng mỏng. Giờ thì em cho nhân vào. Tiếp đến em gấp mép lại. Cả nhà lưu ý là mép bánh của mình ấn cho nó mỏng mỏng để lát nữa cái phần mép bánh nó được chín đều với các mặt còn lại của bánh nha. Cứ như vậy cả nhà làm hết phần bột còn lại nha. Sau khi nắn bánh xong, giờ em đi luộc bánh. Em cho nồi nước lên bếp, đợi nước sôi, em cho một chút xíu dầu ăn vào. Sau đó em thả từng bánh vào nồi. Cả nhà luộc mà thấy bánh nổi lên
thì cả nhà luộc thêm cho em 5 đến 7 phút là mình vớt ra được rồi đó cả nhà. Bánh này á, thì mình luộc càng lâu á, thì cái bánh của mình nó càng trong. Bây giờ thì bánh đã chín rồi. Em chuẩn bị sẵn một thau nước đá. Em vớt bánh ra thau. Làm như vậy thì bánh của mình sẽ không bị dính vào nhau, lát nữa mình ăn thì mình gấp từng bánh cũng dễ hơn đó cả nhà. Ngâm trong nước đá một hồi thì bây giờ bánh của em đã nguội hẳn. Em vớt ra rổ để ráo. Em đi làm phần hành phi. Cả nhà có thể thay bằng baro hoặc là lá hẹ cũng được nha. Như vậy là em đã hoàn thành xong món bánh bột lọc. Giờ em xếp bánh ra dĩa, em rưới dầu hành lên. Phần nước mắm chay này thì em đã có hướng dẫn ở video trước, cả nhà xem lại giúp em nha. Nước mắm này em cho thêm một chút ớt vào là món ăn của em đã hoàn tất rồi. Giờ thì em mời cả nhà cùng thưởng thức với em nha. Em xin kết thúc video ở đây. Em xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại cả nhà trong những video sau nha.